Từ vựng trung cấp ngày 5. Chân bô thông tin. Harin tuê tà giảm giá. Hoan long ha tà sử dụng. Cung giấc mơ. No in người già. Ban miên mặt trái. Cha ki bản thân. Kiota nuôi. He về hải ngoại. Cắt trong các loại. Cô min lo lắng. Cư chữ viết. Ta rư tà đi theo. Mô chip tập hợp. Mít tà tin. Pu chốc ca tà thiếu. Sang the trạng thái. Si min công dân. Công dân công diễn. Dơ sân phụ nữ. Dốc xa lịch sử. Dê chân ngày xưa. Quân ha tà mong muốn. Yuchihata duy trì. Ihehata hiểu. Chunnihata sắp xếp. Bangsit phương thức. Kamchang tình cảm. Kwahak khoa học. Nathanata xuất hiện. Taro riêng. Parkita làm rõ. Perser đã xong.